Chào mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ làm một chiếc video review sản phẩm mới nhất của Peripera. Đó là cái này. Đây là một gift set mà mình mua đợt kỷ niệm ở bên Kakao Gift của nhà Peripera. Concept pink cứ rất là xinh đúng không? Bắt đầu nha. Này nó có thể tháo ra như thế này này. Đó. Dây băng rất là xinh này. Và đằng sau nó mở nó cũng dễ nữa, bạn không phải tháo cái này đâu mà bạn mở ra đằng sau như này này. Đó. Đầu tiên là chiếc box, ngoài này có nơ, có bánh kem Pink Holiday, rất là xinh. Mình sẽ nói đến má kem mới của Peripera. Mình mua 6 chiếc cơ nhưng mà nó chưa về, cho nên tạm thời các bạn hãy xem video gift set này trước, sau đấy nếu như mà ok thì mình sẽ làm video sau. Này. TR, tên của mình tên thật ấy. Đấy, màu chữ T là màu 05 nha. Màu chữ T là 05. Có 4 màu vỏ. Ví dụ như màu này là màu hồng thì bên trong chiếc bàn phím nó sẽ là màu hồng. Bạn nên lấy cái này mở nha, như này. Đó, đây là chiếc má kem nha. Đó, nó keyring, nó giống như một chiếc keyring này. Ở đằng sau thì nó có thông tin thôi. Peripera Top Brush Keep Cap. Đây là màu Thanks to you. Đây nha các bạn. Hình trái tim này. Tên hãng ở đây này. Đây nha. Nó sẽ mở ra như thế này. Đây là màu 05 này. Màu này dành cho warm tone, màu nó chỉ hơi nó nhẹ hơn cả màu má hồng bây giờ của mình ấy. Và chất kem mình thấy ở review của những bạn mà các bạn ấy mua rồi và các bạn dùng thử rồi ấy, thì là các bạn ấy bảo là chất kem rất là dễ tán, màu rất là trong. Đó. Đây. Rất là cute. Nó có thể trở thành một phụ kiện để các bạn mang ra ngoài để... Đặc biệt là cái này ấy, thì các bạn sẽ mở ra được nha. Như thế này này. Nếu mà mở ấy, thì mình khuyên các bạn là các bạn phải rút thẳng nó lên như thế này, chứ không kiểu chần chừ gì cả. Đấy, nó như này đúng không? Mà chiếc má kem nó như thế này thì các bạn rút lên như thế này. Đây. Rút thẳng lên. Vỏ của nó có màu như thế nào thì chiếc keycap của bạn sẽ có màu như thế. Đây là màu 04 nha. Màu 04 tên là Ready To. Chất này là chất kem nha các bạn. Đây này. Nó cũng chỉ hơi đậm hơn một xíu so với màu 05 thôi. Hai cái màu này nó na ná nhau á. Tức là màu này nó sẽ đậm hơn này, màu 4 nó sẽ đậm hơn màu 5 một xíu thôi. Tặng kèm của nó nếu như mà bạn mua một chiếc ấy thì sẽ là cái này. Đó. Để các bạn gắn vào decor. Sticker này là sticker nổi nha mọi người. Đấy. Và món quà thứ hai là gacha. Đây chiếc gacha này. Cái này là cái để các bạn thay thế á. Này. Rất là xinh đúng không? Nha, cầm thẳng rút lên. Cộng vào nhau thôi, đây như này. Đó, nghe thấy cạch một cái là xong. Rất là xinh luôn ý. Nó như kiểu là một cái quả cầu nhỏ ấy. Quả cầu mini nhỏ dành cho mùa đông ấy. Pink Holiday này. Peripera Pink Holiday. Cái gồm những thứ như vậy. Cảm ơn nhé.